Xin chào mọi người, mình là Quân, mình có học quy trình tinh gọn của ABS khóa 50. Hôm nay mình làm video để hướng dẫn các bạn cách tọa độ làm việc cho máy CNC 4 đầu sử dụng hệ điều hành LNC. Tiên là bật máy lên. Tất cả các máy CNC khi mình bật lên mình đều phải cho nó về góc tọa độ của máy trước, sau đó mình mới có thể thao tác những cái việc khác. Đây là khi mà vừa bật máy lên, nó sẽ hiện cái bảng này, mình cứ bấm OK. Xong để nguyên như vậy, bấm Circle Start thì máy nó sẽ lại về góc tọa độ của máy chứ không phải là góc tọa độ làm việc. Rồi, khi máy đã về góc tọa độ của máy rồi á thì nó sẽ báo vàng chỗ X, Z, X với Y đây là mình có thể bắt đầu thao tác. Chuyển qua chế độ Jog. Cái này là về cái góc tọa độ làm việc mà mình đã cài đặt. Đây là mình đang cài sẵn rồi nè. Rồi bây giờ mình sẽ thử. Mình đang cài góc tọa độ làm việc bên này. Bây giờ mình sẽ thử cài góc tọa độ làm việc qua bên góc phía bên phải. Thì đầu tiên mình phải đưa dao số 1 xuống. Máy này luôn canh mọi thứ theo dao số 1, X0, Y0 và cả Z0 đều theo cái ổ dao số 1, nên mình phải hạ cái dao số 1 xuống trước, chạy qua cái điểm mà mình muốn này. Vào phần setup nha. Bây giờ mình sẽ chuyển qua chế độ sử dụng cái tay quay này để canh cái góc tọa độ cho nó dễ. X này. Mọi người lưu ý là khi mình set X0 Y0 á, làm sao cho cái tim của dao ngay góc của ván thì lúc đó mình gia công hai mặt nó mới chính xác. Rồi giả sử mình đã muốn cái điểm này nghe là X0 Y0, cái Z0 mình sẽ hướng dẫn ngay phía sau này luôn. Bây giờ mình muốn cái này, đây là X0 và Y0, mình để nguyên như vậy. Mình quay lại máy này, đây, mọi người sẽ thấy cái tọa độ chỗ cái relative này nè, đây của X và Y thì mình sẽ nhập hai số này vào cái X và Y chỗ G54 đây. Bây giờ mình chụp lại cái tọa độ này trước, tại vì đây là cái tọa độ làm việc của mình làm bữa giờ rồi. Rồi bây giờ mình thử nhập số này vào nha. 1598 này chấm 38 enter. Số này nó đã thay đổi rồi nè. Rồi bây giờ mình nhập tiếp Y này 803.351 enter. Đó, thì bây giờ mình sẽ thử di chuyển cái đầu dao đi chỗ khác nha. Về lại chế độ jog nè. Rồi, cho về lại góc tọa độ mình đã cài đặt. Đó. Như vậy là mình đã cài đặt được X0 và Y0. Bây giờ mình sẽ chuyển nó lại cái tọa độ cũ của mình. Rồi, về lại góc tọa độ này. Đó. Đó là cài được X0 Y0 ha. Bây giờ mình sẽ tiếp tục hướng dẫn về cái cách set Z0. Mình chuyển về lại chế độ sử dụng cái tay quay nè. Và lưu ý là mọi người nên bật cái mấy chân không lên để nó ép cái bàn xuống cho nó đều thì mình mới canh Z0. Sử dụng tay quay nha. Mình cắt chiều rồi nên cái bàn có những cái chỗ lõm này thì mình không canh vào đây. Mình sẽ lựa những cái mặt phẳng như vậy để mình canh. Cái mặt này là cái mặt mình trước đó mình đã bào rồi, mình dùng cái mặt này mình được. Rồi, áo này cho nó dễ xem.
mình hạ cái trục dao số 1 này xuống, sau đó mình quay thử khi nào thấy nó cạ trúc vào mặt bàn là được. Đó. Bởi vì cái dao này nó có một cái mũi nhọn nó dài hơn nên là nó sẽ mình canh đây, mình cho nó chạy thử, nó thấy nó ăn vào mặt bàn rồi nè, cho mọi người xem là có hơi gà. Đó. Đó, này là ăn hơi sâu rồi nè, mình cho lên lạnh tí. Đó, ví dụ giả sử bây giờ mình đã set được cái Z không rồi ha, mình sẽ quay lại máy nha, vẫn ở phần một setup nè, vào ATM. Đó, đây là cái điểm mà mình muốn rồi, mình bấm Z set, bấm Z set. Đó, rồi sau đó mình về lại chốt để mình tắt cái máy hút này đi. Thì sau khi mình đã cài cái tọa độ Z0 rồi thì với máy này mình phải thực hiện tiếp cái bước đó là so cho 4 cái đầu dao nó bằng nhau. Thì đây là lệnh so cho 4 cái đầu dao bằng nhau. Bấm vào đây thì máy nó sẽ về cái chỗ so đây này. Đó. Nó sẽ soi lần lượt dao 1, 2, 3, 4. Đó. Như vậy là máy nó đã so xong 4 dao. Và nếu các bạn thay dao số 1 thì các bạn phải thực hiện lại cả 2 bước là cài Z0 và so lại cả 4 dao. Còn nếu các bạn chỉ thay dao trong phụ số 2, 3, 4 thì chỉ việc thực hiện lại cái lệnh so dao mà thôi. Tại vì dao số 1 luôn là dao chủ. Sau khi xong rồi thì các bạn chỉ việc load file vào và cho cắt thử. Mình có thể thử bằng cách đó là load một cái file cắt, sau đó cho nó chạy không để xem nó ăn vào mặt bàn được hay chưa. Đó là cái kinh nghiệm cài máy xếp cài đặt X0, Y0 và Z0 của mình. Cảm ơn các bạn. Xưởng của mình á, là ở 21A Nguyễn Siêu, phường 7, thành phố Đà Lạt. Các bạn có thể liên hệ với mình qua số 0986 405 44 hoặc là xuống cửa hàng chính của mình ở 331 Phan Đình Phùng, cửa hàng Vạn Đức. Các bạn có nhu cầu gia công hay sản xuất đồ nội thất công nghiệp thì có thể liên hệ mình. Cảm ơn.